Tôi không bộ quần áo bơi của mình bị sóng cuốn trôi mất rồi. Các cậu hãy giúp mình tìm lại chiếc áo bơi nha. Mình sẽ mở ra ống nhòm để nhìn trộm Shizuka haha. Ôi không là tên nào hại ta vậy? Haha cho chừa cái tên xu niều háo sắc. Shizuka hãy xem mình đây. Tại sao lại ra đôi dép tổ ong vậy chơi? Các bạn tuyệt đối đừng bấm đăng ký và like để tên Nobita không mở ra được bộ đồ bơi nha. Suka mình đi chơi thôi. Hà là tên nào không sợ trên ta bấm đăng ký và like vậy hả?